Hello, Dad. How are you? I miss you so much. Con nhớ ba. Thành phố bây giờ thay đổi đẹp quá con ha. Con đi mới có 1 năm à, mà giờ về thấy đường xá nó rộng rãi, thông thoáng quá chừng luôn ba. Wow, after 1 year, everything has changed so fast.